Chào bà con. Hôm nay chúng ta cùng nói về một thứ rất quen mà nhiều người làm nông chúng ta vẫn chưa tận dụng được, xơ dừa và phụ phẩm nông nghiệp. Mỗi mùa thu hoạch, xơ dừa chất đống ngoài sân bèo tây cũng đầy vườn. Bỏ đi thì tiếc, giữ lại thì chật sân. Làm sao để xử lý nhanh hiệu quả? Trước đây nhiều hộ vẫn băm thủ công phải ngồi chặt tay, vừa chậm lại vừa mỏi. Ngay cả khi có máy cũ thì nhiều loại máy không xử lý được đều. Khi thể răm to, khi thể vụn nhỏ. Dùng làm đệm chuồng hay ủ phân đều không tối ưu. Chưa kể trải nghiệm dùng máy không phù hợp, tiếng ồn lớn, rung lắc mạnh, vận hành khó, làm ai mới bắt đầu cũng ngại. Và đây là máy băm xơ dừa B250 phiên bản mới. Bản nâng cấp mạnh mẽ hơn, bền bỉ hơn và xử lý phụ phẩm nhanh gọn hơn. Máy được thiết kế để băm xơ dừa, đẽo thành nguyên liệu tơi xốp, dễ ủ dễ dùng. Đây không chỉ là thiết bị mà là giải pháp giúp bà con tận dụng nguồn phụ phẩm quanh vườn. Bà con có thể thấy khi đưa xơ dừa, rau củ vào khoang máy, dao băm hoạt động đều. Xơ dừa được nghiền ra thành sợi nhỏ, tơi và đồng đều, không vắn cục, không bị mực rới. Thành phẩm sau băm rất dễ sử dụng cho nhiều mục đích. Xơ dừa và phụ phẩm sau khi băm nhỏ, chúng ta có thể dùng để lót chuồng dưới chuồng khô thoáng, ít mùi, ủ phân hữu cơ nhanh phân hủy, chất lượng phân tốt, trộn giá thể cho cây trồng, giữ ẩm, cải tạo đất. Với mỗi mục đích, thành phẩm sau khi băm nhỏ đều phát huy hiệu quả tối ưu hơn. Vậy lợi ích thực tế là gì? Giảm công lao động, không còn băm tay mỏi lưng. Tận dụng phụ phẩm, không bỏ phí nguồn nguyên liệu hữu ích. Chuồng trại sạch hơn, vật nuôi khỏe hơn. Giảm chi phí mua nguyên liệu ngoài. Đó không chỉ là cái máy mà là các tư duy khác về tận dụng nguồn lực quanh nhà. Nhiều bà con sau khi dùng máy này nói rằng không còn lo thiếu nguyên liệu ủ phân, chuồng lót sạch hơn rõ rệt, xơ dừa băm nhỏ giúp trộn thức ăn dễ hơn. Đó là những phản hồi thật từ những người làm nông mỗi ngày, không phải quảng cáo sáo rỗng. Máy băm xơ dừa B250 phiên bản mới giúp bà con đỡ cực, tận dụng được phụ phẩm và làm nông nhẹ nhàng hơn từng ngày.